Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu bạn về cái công tắc cảm biến ánh sáng sử dụng điện 220V dùng để bật tắt đèn đường hoặc là đèn sử dụng trong gia đình. Cái dòng tải tối đa của cái công tắc này là 10A. Đây, nó có 3 cái dây đầu. Đây là cái đầu nhận cái cảm biến ánh sáng của nó. Và đây là cái giá treo các bạn bắt vào tường hoặc vào cây cột đèn. Đây là cái hộp của nó, sẽ có thông số của nhà sản xuất, bạn quan sát thấy. À, cách đấu đúng và cách đấu sai đây. Rồi, hướng dẫn đấu dây. Hướng dẫn đấu dây. Bạn quan sát thấy cách đấu dây. Rồi, bây giờ mình sẽ mở cho bạn xem cấu tạo bên trong của cái công tắc cảm biến ánh sáng này xem nó có gì. Đây, trong nó cái mạch điều khiển ở trong của nó này. Bạn quan sát thấy, đây là cái đầu cảm biến ánh sáng. Và đây là con IC. Con IC nó sử dụng là IC 3 số 5. À, con IC 8 chân 3 số 5 đây. Đây, con tụ. Và đây là cái cầu diode. Và đây là cũng con tụ luôn. Thì cái mạch này nó dùng để cung cấp nguồn để cho chạy cho cái con relay này. Đây. Cung cấp nguồn để chạy cho con relay này. À, bạn thấy con relay là để nó đóng ngắt đèn. Nó sử dụng, nó nhận tín hiệu từ cảm biến ánh sáng yếu hoặc là trời tối. Nó nhận từ cái đầu cảm biến ánh sáng này. Nó truyền qua cái relay sẽ đóng ngắt mạch điện để các bạn bật tắt đèn. Bật tắt đèn tự động. Đó. Thì cái mạch này nó chủ yếu là mạch nguồn để cung cấp cho cái relay này thôi. Và bên này là con IC 3 số 5 là sử dụng nhận tín hiệu cảm biến ánh sáng và điều khiển đóng tắt ngắt relay. Đây, mặt sau của cái mạch đây. Mạch tương đối đơn giản cho các bạn nào có thể chế được. À, cái cầu diode này với cái tụ này dùng để cung cấp nguồn cho relay thôi. Nó đóng ngắt. Cung cấp nguồn relay và cung cấp nguồn cho IC cảm biến ánh sáng đây, IC 3 số 5 kết hợp với con cảm biến ánh sáng. Cấu tạo bên trong của cái công tắc cảm biến ánh sáng nó chỉ có mạch đơn giản như vậy. Rồi, video mình giới thiệu và mở cho bạn xem cấu tạo bên trong của cái công tắc cảm biến ánh sáng tới đây kết thúc. Các bạn hãy like và subscribe để ủng hộ kênh mình các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.